Ở Trung Hoa, trong quá khứ từng lưu truyền rất nhiều các truyền thuyết đáng sợ về vu thuật. Đặc biệt ở Tây Tương, người Miêu từ xưa vẫn nổi tiếng với nuôi cổ trùng. Cổ là do mãnh trùng tạo thành, vốn chỉ những côn trùng sống sót hoặc bị những thứ bị trùng ăn. Từng bước nói rõ ra, ngũ cốc thối rữa sinh ra trùng, cùng với thông qua những thứ vật chết biến thể khác mà hình thành trùng cũng được gọi là cổ. Những cổ bị cho là tính chất biến ảo khó lường cùng độc tính không giống bình thường có thể được gọi là cổ độc. Cổ ở Miêu tộc được xưng là thảo quỷ. Tương truyền nó ký sinh lên người của nữ tú, có thể làm hại người khác. Những phụ nữ có cổ thường được gọi là thảo quỷ bà. Có những học giả nghiên cứu về Miêu tộc cho rằng toàn Miêu tộc cơ hồ đều tin vào cổ. Họ chia thành Thanh Miêu tộc cùng Hắc Miêu tộc, chỉ là tín ngưỡng nặng nhẹ hai nơi khác nhau mà thôi. Bọn họ cho là ngoại trừ một ít triệu chứng bên ngoài thì những triệu chứng như ho khan lâu dài, thổ huyết, sắc mặt tái xanh, cơ thể gầy gò, nội tạng khó chịu, cào ruột, bụng trướng, lúc nào cũng thèm ăn đều là biểu hiện của việc bị trúng cổ. Loại cổ thuật làm người khác sợ hãi này cũng không phải độc quyền của Miêu tộc. Cổ thuật từ sớm đã được lưu truyền ở vùng Giang Nam cổ đại. Lúc đầu, cổ chỉ là loại trùng sống trong những đồ vật dụng cụ. Sau đó, cốc vật thối rữa sinh ra bướm, cùng với những thứ biến thể khác mà sinh ra trùng cũng được gọi là cổ. Cổ nhân cho rằng cổ có tính chất thần bí khó lường cùng độc tính cực mạnh, cho nên gọi là độc cổ. Có thể thông qua việc ăn uống mà đi vào cơ thể con người dẫn đến bệnh tật. Người mắc bệnh giống như bị quỷ làm mê muội, thần trí bất minh. Thời Tần đã từng nhắc đến cổ trùng, phần lớn là do tự nhiên sinh thành thần bí độc trùng. Lâu dài, sự mê tín cổ độc lại phát triển thành quan niệm tạo cổ hại người. Theo các học giả kiểm chứng, vào thời đại chiến quốc, vùng Trung Nguyên đã có người sử dụng cũng như truyền thụ phương pháp tạo cổ hại người. Tương truyền rằng, từ nhiều thế kỷ trước ở vùng đất nọ có người tên Vương Hán là thương nhân buôn bán vải vóc. Vì không gặp thời mà thua lỗ liên miên, nợ nần chồng chất. Đang lúc Vương túng quẫn thì có Lưu Tiên Sinh, vốn là bằng hữu của cha Vương hồi còn sinh thời, tới thăm. Biết Lưu Tiên Sinh giỏi về phong thủy bùa chú, Vương Hán xin ông giúp mình nuôi cổ trùng để cải mệnh, nhưng bị từ chối. Hắn nài nỉ mãi không được, liền nhắc: năm xưa tiên sinh từng được cha tôi cứu mạng, tới nay vẫn chưa báo đáp, chẳng lẽ đã quên ơn rồi? Lưu Tiên Sinh không cách gì từ chối, đành phải giúp Vương Hán. Suốt mấy ngày, tiên sinh bắt về rất nhiều trùng độc, cùng bỏ vào một cái hũ sành để chúng cắn xé lẫn nhau. Trải qua nhiều trận chiến, con trùng độc trụ lại cuối cùng là con hung hãn nhất, độc địa nhất. Lưu Tiên Sinh lại nuôi con trùng ấy bằng các loại cỏ độc. Đồng thời mỗi ngày còn kêu Vương Hán tự nhỏ một giọt máu vào hũ cho con trùng uống. Sau 49 ngày thì con trùng chết. Lưu Tiên Sinh bảo Vương Hán bỏ xác nó vào một cái lư hương, bày ra thờ cúng như tổ tiên. Tới đêm mà phát ra ánh sáng màu lục nhạt, ấy là đã thành công. Sau khi xong việc, Lưu Tiên Sinh liền cáo từ ngay. Từ hôm ấy, Vương Hán có thể cảm ứng được lời nói của cổ trùng, cũng có thể trao đổi với nó, nhờ nó giúp đỡ chuyện làm ăn. Cổ trùng yêu cầu Vương Hán mỗi ngày cúng cho nó 2 quả trứng gà. Vương Hán làm theo. Tới khi cúng xong, mang xuống mới thấy 2 quả trứng tuy không bị đập vỡ, nhưng phần lòng đỏ và lòng trắng bên trong đã biến mất không dấu vết. Trong nhiều tháng tiếp theo, Vương Hán quả nhiên làm ăn phát đạt, buôn may bán đắt, hết thảy mọi chuyện đều suôn sẻ. Cổ trùng lại yêu cầu Vương Hán cúng cho mình mỗi ngày 2 con gà sống. Vương Hán cũng làm theo. Tới khi cúng xong ra dọn thì thấy chỉ còn 2 nhúm lông gà ở đó. Sau 1 năm, Vương Hán trở nên giàu có. Cổ trùng lại yêu cầu hắn xây cho nó một linh đường to lớn. Đèn nến phải thắp liên tục không để tắt, hương khói lúc nào cũng phải nghi ngút. Việc này tuy tốn kém, nhưng Vương Hán cũng ráng làm theo. Lại qua thêm nửa năm, một hôm cổ trùng nói: nay ta ăn thịt gà đã ngán lắm rồi, người hãy mang trẻ con về đây cho ta ăn. Vương Hán đương nhiên không đồng ý. Tuy nhiên nếu không đáp ứng, cổ trùng sẽ ăn thịt con gái Vương Hán. Lúc này Vương Hán mới hiểu con trùng ấy vô cùng đáng sợ. Nó không hề giúp không công, liền mang cái lư hương đựng xác con trùng ném xuống sông. Nào ngờ lúc quay về nhà thì thấy cái lư hương vẫn đang nằm trên bàn thờ, xác con trùng vẫn còn nguyên trong đó. Vương Hán sợ quá, lại chất củi đốt cái lư hương, nhưng củi cháy hết mà cái lư hương và xác trùng không suy chuyển. Cổ trùng giận dữ nói: ta là vô hình trong không gian này, người không thể hại ta được.
Ta đã giúp ngươi giàu có, này ngươi lại không đáp ứng yêu cầu của ta, có phải muốn chết không? Vương Hán tuy tham lam nhưng không có ý muốn hại người, bèn khẩn cầu Cổ Trùng cho hắn thư thả mấy ngày để nghĩ cách. Cổ Trùng lên hạn cho Vương Hán sau 3 ngày mà không có trẻ con thì nó sẽ ăn thịt cả nhà hắn. Vương Hán biết đại họa lâm đầu, bèn tới nhà Lưu Tiên Sinh cầu cứu. Tới nơi mới thấy Lưu Tiên Sinh hai mắt đã mù, ngũ quan biến dạng vô cùng xấu xí. Vương Hán hoảng sợ hỏi nguyên do. Lưu Tiên Sinh nói: Người tạo ra Cổ Trùng là trái với đạo trời, tất yếu phải chịu quả báo này. Nếu không vì báo đáp ơn cứu mạng của cha ngươi, ta tuyệt đối không làm chuyện thương thiên hại lý ấy. Vương Hán kể lại chuyện của mình, mong mỏi Lưu Tiên Sinh chỉ cách thoát khỏi nó. Lưu Tiên Sinh đáp: Lòng tham của người ta không có đáy nên không bao giờ chịu an phận, mới sinh ra đủ chuyện trái ngang. Ngươi vì muốn cải mệnh mà thành, nay cũng vì muốn cải mệnh mà bại. Ngươi đâu có biết rằng con trùng kia đã lấy đi rất nhiều tinh hoa của ngươi. Nay nếu khử nó đi, ta chỉ sợ số mệnh ngươi cũng không thọ. Thấy Vương Hán vẫn kiên quyết, Lưu Tiên Sinh gật đầu, bảo Vương Hán ôm lư hương đựng Cổ Trùng đi với mình tới miếu Thành Hoàng, khấn xin Thành Hoàng ra trợ giúp trừ tà. Sau khi khấn xong, tiên sinh bảo Vương Hán mang cái lư hương chôn sau miếu. Quả nhiên lần này Cổ Trùng không cách gì thoát ra được nữa. Lưu tiên sinh thở dài: Cổ trùng ở dưới đất không được thờ cúng, sau 49 ngày sẽ tự tiêu biến đi. Lúc đó cái mệnh đen đủi sẽ lại quay về với ngươi, còn cộng thêm nghiệp chướng đã tạo lần này. Quả nhiên tháng sau Vương Hán làm ăn thua lỗ, tiếp đó lại bị lừa đảo đến khuynh gia bại sản. Không lâu sau hắn mắc bệnh lạ, tay chân đều không nhúc nhích được gì, từ đó chỉ nằm một chỗ như người thực vật. Nhiều năm liền mà cũng không chết được. Lưu tiên sinh tuy mù lòa mà vẫn thỉnh thoảng đến thăm, lần nào cũng thở dài: đây là do tinh hoa trên thân Vương Hán đều bị cổ trùng lấy đi cả rồi, khiến hắn sống không bằng chết. Chỉ có thể như vậy trọn đời, chứ không thuốc thang nào chữa được đâu. Kết cục nuôi cổ trùng đáng sợ là thế, nhưng vẫn được các vu sư nuôi dưỡng. Bởi tương truyền, cổ trùng luyện thành có linh khí lớn, giúp chủ nhân vạn sự hanh thông, thăng tiến trên đường quan lộ. Muốn gì được nấy, sát hại kẻ thù. Theo thông chí Lục Thư Lược của tác giả Trịnh Triều, đời nhà Tống, người xưa tạo cổ trùng bằng cách đem tất cả những loại côn trùng có độc bỏ vào một cái vại để cho chúng cắn xé lẫn nhau. Sau cùng, con độc trùng còn sống sót duy nhất sẽ được gọi là cổ, gọi là cổ mẫu. Dân gian tương truyền, những người nuôi cổ thường chọn ngày mùng 5 tháng 5 âm lịch, Tết Đoan Ngọ để luyện chế độc trùng, vì đây là ngày độc khí thịnh nhất. Trong ngày này, các loài trùng độc sẽ mạnh mẽ nhất, độc tăng nhanh chóng. Sách Thông chí Lục Thư Lược miêu tả chi tiết cách nuôi trùng như sau: dùng 100 loại trùng để nuôi, mà ban đầu chỉ cần 12 loại. Trước khi nuôi cổ, người trong gia đình phải dọn dẹp sạch sẽ chính sảnh. Cả nhà, già trẻ đều phải tắm, thành tâm thành ý dâng hương đốt nến trước bài vị tổ tông, im lặng khẩn cầu với quỷ thần thiên địa. Sau đó, đào một cái hố to ở giữa chính sảnh, chôn một cái vại lớn xuống đất. Cái vại này phải có miệng lớn mới tiện cho việc thêm nắp. Hơn nữa, nếu miệng vại nhỏ thì sẽ không nhìn thấy được tình hình bên trong. Mọi người sẽ càng dễ nảy sinh sợ hãi với thứ bên trong, mà bởi vì sợ hãi mà sẽ sinh ra kinh sợ. Miệng vại phải được lấp bằng với nền đất. Đến ngày Tết Đoan Ngọ thì người ta cần phải ra đồng ruộng tùy ý bắt 12 loại trùng đem về. Nếu không phải trùng bắt vào ngày Đoan Ngọ thì sẽ không thể nuôi thành cổ. Đặt trong vại đã chôn, sau đó đậy nắp lại. Những con trùng này thường là động vật có chút độc như rắn độc, lươn, rết, ếch, bọ cạp, giun, sâu lông xanh lớn, bọ ngựa. Lấy 12 loại trùng này bỏ vào trong vại. Tất cả lớn nhỏ trong nhà mỗi đêm trước khi ngủ đều phải khấn vái một lần, không thể bỏ một ngày nào. Thêm nữa, khi nuôi trùng tuyệt đối phải nuôi bí mật. Nếu để cho người ngoài biết thì vu sư dùng yêu thuật sẽ thu đi, hoặc cổ sẽ quay lại hại chủ. Trong một năm, những con trùng bị bắt về đó sẽ cắn nuốt lẫn nhau bên trong vại, cuối cùng chỉ còn lại một con. Con này sau khi ăn những con trùng khác, bản thân nó cũng sẽ bắt đầu thay đổi hình thái cùng màu sắc. Theo các loại truyền thuyết, chủ yếu là có 2 loại. Một loại là long cổ, hình dáng giống như rồng, có thể là rắn độc, rết biến thành. Một loại gọi là kỳ lân cổ, có thể là ếch hoặc thằn lằn biến thành. Sau đó, chủ nhân sẽ đào chiếc vại lên rồi cất ở trong một căn phòng ít không khí, ít ánh sáng. Nghe nói cổ thích ăn mỡ heo cùng trứng chiên, các loại cơm. Sau khi chăn nuôi được 1 năm, cổ ước chừng dài hơn 1 trượng, chủ nhân sẽ chọn một ngày cát lợi, mở nắp vại để cho cổ bay ra ngoài. Cổ sau khi rời nhà, đôi lúc có thể biến thành hình dáng giống như một quả cầu lửa,
đi quanh quẩn trong núi rừng, có thể có lúc biến thành một cái bóng đen, thường tới lui trong những ngôi nhà trong thôn. Khoảng thời gian ma lực của cổ đạt lớn nhất là hoàng hôn. Mỗi lần sau khi cổ về nhà vẫn ở trong vại, chủ nhân cũng không cần cho nó ăn gì khác. Cái hay của việc nuôi cổ là muốn mượn linh khí của cổ, khiến cho người nuôi cổ làm bất cứ chuyện gì cũng rất thuận lợi. Nếu như chủ nhân muốn buôn bán kinh doanh, mượn linh khí của cổ có thể một vốn bốn lời. Nếu như chủ nhân muốn thăng quan, mượn linh khí của cổ có thể thăng tiến lên mây xanh. Trái lại, nếu như có chút sơ suất để cổ làm hại người, bị người khác biết mà mời vu sư đến tịch thu cổ, chủ nhân nuôi cổ sẽ gặp nhiều chuyện xui xẻo, cả nhà đều chết. Gia đình nuôi cổ trừ những ngày thường phải thành kính hậu tạ ra, thì đến ngày 24 tháng 6 âm lịch hàng năm phải làm lễ tế long trọng cho cổ. Lễ tế này kéo dài 3 ngày, 24, 25, 26. Trong các ngày này, mỗi ngày chủ nhân đều phải dùng một con heo, một con gà, một con dê tươi sống, sau đó nấu chín. Đến tối thì sao đầy trời, cả nhà đem heo, dê, gà chặt ra, bỏ vào bên trong vại. Sức ăn của cổ rất lớn, ma lực rất cao. Lúc tế cúng, người ngoài không được tham gia, cũng không được tiết lộ ra ngoài, nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng của bản thân. Ngoại trừ cách tụ trùng hỗ rào, để nhiều loại trùng ở cùng một chỗ cho chúng tự ăn nhau, các loại độc cổ đặc thù sẽ có phương pháp chế tạo khác nhau. Chẳng hạn, phía Bắc Trung Hoa xưa còn lưu hành một hình thức cổ thuật khác, được gọi là dưỡng ngao. Về bản chất, dưỡng ngao cũng giống như nuôi cổ trùng, chỉ khác ở chỗ phương pháp cổ thuật này dùng đến loài chó chứ không phải côn trùng. Theo đó, nếu chó mẹ sinh được 9 chó con, cả 9 con chó này sẽ bị nhốt vào một phòng kín để sống sót và sinh tồn. Những con chó này sẽ cắn xé lẫn nhau, con chó sống sót sau cùng được gọi là ngao. Kinh qua nhiều triều đại trong lịch sử Trung Hoa, những thảm án liên quan đến cổ thuật không phải là con số ít. Cùng với việc sử dụng cổ thuật, nuôi dưỡng cổ trùng, cổ sức, các triều đại phong kiến Trung Quốc đều coi đó là trọng tội và phải nhận hình phạt rất nặng nề. Mục Tạc Đạo Luật trong Đường Luật Sơ Nghị có ghi, kẻ tạo xúc cổ độc, nuôi bất kể con gì dùng làm cổ thuật hại người đều bị xử giáo, treo cổ. Cuốn Đại Thanh Luật Lệ trong phần hình luật cũng ghi rõ, chế tạo, giấu vật độc, trùng độc, kẻ dùng hay kẻ giấu đều bị xử trảm. Cũng bởi vậy mà số kẻ thực sự có khả năng dùng cổ thì ít, nhưng người bị vu vạ thì nhiều vô số kể. Trong truyền thuyết, ở dãy núi Tuyết Lĩnh có một bộ tộc mà tất cả cô gái trong bộ tộc đó đến 12 tuổi đều phải tự mình nuôi một loại cổ trùng biến dị chỉ thuộc về bản thân. Con cổ trùng này từ đó về sau chính là người bảo vệ của cô gái. Chỉ cần cô gái bị ngoại giới xâm nhiễu, cổ trùng sẽ xuất hiện cứu giúp chủ nhân. Sau khi nữ chủ nhân chết, cổ trùng cũng sẽ theo đó mà chết đi. Những vụ án liên quan tới cổ trùng, cổ thuật được ghi nhận nhiều nhất vào thời nhà Hán. Trong số đó, nổi tiếng nhất là 2 vụ liên quan tới hoàng tộc giữa thời Hán Vũ Đế. Năm xưa, Vũ Đế thành hôn với hoàng hậu Trần A Kiều, con gái công chúa trưởng Lưu Phiến khi còn chưa tới tuổi trưởng thành. Tình cảm giữa hai người mặn nồng trong buổi sơ khai. Hán Vũ Đế thường xuyên lui tới cung của A Kiều mỗi buổi tan chiều, cùng nàng hưởng những ngày quấn quýt yêu thương. Nhưng về sau, Hán Vũ Đế dần nhạt phai tình cảm dành cho hoàng hậu. Phần vì cung tần mỹ nữ trong cung nhiều không đếm xuể, phần vì chung sống nhiều năm, hai người vẫn không có nổi một mụn con. Năm 139 trước công nguyên, Hán Vũ Đế đem lòng say mê mỹ nhân Vệ Tử Phu. Điều này khiến cho Trần A Kiều và gia tộc họ Trần vô cùng tức giận, ra sức tìm cách ám hại mỹ nhân họ Vệ. Cũng từ đấy, Trần Hoàng hậu bắt đầu bước vào con đường tà thuật. Bà liên tục uống nhiều phương thuốc bí truyền để mong đậu long thai, đồng thời còn nhờ người đồng cốt Sở Phục giúp mình mang thai và nguyền rủa Vệ Tử Phu. Năm 130 trước công nguyên, có người tố cáo Trần Hoàng hậu dùng cổ thuật, chuyện bùa yểm từ đó bị phát giác. Vụ án kết thúc bằng việc Trần A Kiều mất ngôi hoàng hậu, bị giam vào lãnh cung. Sở Phục bị xử tử, kéo theo đó là 300 người có liên quan đều bị xử tử. 8 năm sau, Hán Vũ Đế lại gặp một việc nghiêm trọng có liên quan tới cổ thuật. Vụ cổ chi họa xảy ra trong những năm Chính Hòa, được xem là vụ án về cổ thuật nổi tiếng nhất trong lịch sử Hán Triều. Theo đó, vào năm 92 trước công nguyên, bị tin vào điềm báo trong mộng, Hán Vũ Đế liên tục điều tra về những vụ án có liên quan tới cổ thuật. Khi đó, vợ chồng thừa tướng Dương Triều là Công Tôn Hạ bị phát giác sử dụng vu cổ. Vụ án này khiến cho dòng họ Công Tôn phải chịu họa diệt môn, đồng thời còn liên lụy tới những thành viên trong thân tộc họ Lưu, trong đó có 2 người con gái của Vệ Hoàng hậu là Dương Thạch công chúa và Chư Ấp công chúa. Hán Vũ Đế sau đó tiếp tục mở rộng cuộc điều tra, giao trọng trách này cho sủng thần Giang Sung phụ trách. Trước đó, Giang Sung từng có lần đắc tội với thái tử Lưu Cứ. Thấy Hán Vũ Đế tuổi đã cao, họ Giang này sợ Lưu Cứ lên ngôi thì bản thân sẽ có toàn mạng.
liền tìm cách ám hại thám tử. Nhân lúc nỗi sợ hãi về cổ thuật đang ám ảnh Hán Vũ Đế, Giang Sung liền bí mật tố cáo rằng có người mong hoàng thượng chết sớm, dùng thuật vu cổ để ếm hại nhà vua. Tháng 7 năm 91 trước công nguyên, Giang Sung tìm đến cửa cung của vệ hoàng hậu và thái tử, rêu rao rằng nơi này có bùa yếm. Lưu Cứ sợ Giang Sung hại mẹ con mình, nghe theo lời của thái phó Thạch Đức, liền bắt Sung và mang quân chiếm cứ các vị trí trọng yếu trong kinh thành Trường An. Hán Vũ Đế đang dưỡng bệnh, nghe tin thái tử làm loạn thì vô cùng tức giận, hạ lệnh vây bắt con trai mình. Sau cùng, Lưu Cứ bị thua, phải kết thúc cuộc đời trong uất ức. Vệ hoàng hậu phải kết thúc cuộc đời, 3 hoàng tử và 1 công chúa khác đều bị xử theo. Những người phụ nữ thả cổ trùng trong truyền thuyết, nếu thấy nam thanh niên nào đó trong thành sẽ thả cổ trùng để khiến nam thanh niên đó phải yêu mình. Cho dù người đàn ông đó đã có gia thất, vợ con thì cũng không tha. Họ sẽ để người đàn ông quay về thăm vợ con, nhưng rồi sẽ phải trở về bên họ theo thời gian quy định. Nếu không, người đàn ông ấy sẽ bị chất độc phát tác đến chết. Bởi vì chỉ có người phụ nữ mới có loại thuốc giải độc cổ trùng. Điều này nghe quả thực là đáng sợ phải không?